Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Thưa bà con, tảo là những vị khách không mời của các nông hộ, trang trại chăn nuôi cá. Như bà con đã biết, không phải loại tảo nào cũng có ích cho tôm cá trong ao nuôi. Một số loại tảo gây độc dẫn đến việc tôm cá chết hàng loạt, gây thiệt hại kinh tế nặng nề cho các nông hộ, trang trại nuôi trồng. Chính vì vậy, bà con cần quan tâm đến các biện pháp xử lý tảo trong ao nuôi, hồ cá để loại trừ các tác nhân gây hại cho tôm cá và môi trường ao nuôi. Hôm nay hãy theo chân Dr. Vet cùng đến với trại cá nhà anh Lập để cùng xem hiệu quả của đồng hữu cơ, chế phẩm diệt tảo mới của công ty VB Pharma. Xin chào mọi người. Hôm nay chúng tôi đang đi cùng với thạc sĩ Cảnh cùng với chỗ một bạn chuyên về thủy sản đang đi kiểm tra cái ao và chúng tôi sử dụng cái đồng hữu cơ của nhà máy VB. Đây là cái ao mà hiện nay chúng tôi đang dùng đồng hữu cơ được 2 ngày rồi Vững nhỉ? Được 2 ngày rồi nhỉ? Được 3 ngày rồi. Ao này đã dùng được 3 ngày. Vâng. Thì sau khi lúc mà xử lý tảo thì chúng ta phải để ý cái đồng hữu cơ và cái đồng vô cơ nó khác nhau. Và rất nhiều người hiện nay đang không phân biệt được cái đó, mà chúng ta đang hay thắc mắc về giá cả cũng như là về cái hiệu quả của hai loại đồng này. Thì chúng ta gặp thạc sĩ Cảnh, chuyên gia của nhà máy VB, và gặp chỗ anh Vững là thạc sĩ ở nhà. Thạc sĩ rồi, hai thạc sĩ hôm nay gặp hai thạc sĩ về thủy sản. Vâng, nói qua một chút đây, mình dùng được bao lâu rồi được không? Ao này thì em cho anh ấy dùng được ngày hôm nay là ngày thứ 3 rồi, 3 ngày rồi. Dùng được 3 ngày rồi bà con. Vâng. Thì trước cái lượng có dày không? Trước dày lắm ạ. Sau 3 ngày thì em thấy nó giảm được khoảng 70%. Anh Vững nói hiện nay là sau 3 ngày là cái lượng tảo được 70% rồi. Vâng. Nhưng mà thực ra thì dùng đồng vô cơ thì tảo nó cũng giảm, nhưng mà cái đồng hữu cơ và đồng vô cơ hiện nay thì theo Vững đánh giá nó đang khác nhau ở cái gì? Và nó có nếu mình dùng cái đồng hữu cơ thì nó có an toàn hơn hay là tốt hơn cái đồng vô cơ bà con dùng không? Đánh cái dòng đồng hữu cơ mới này thì em thấy là cá nó không sốc, cá rất là khỏe. Vâng. Tảo nó cắt chậm hơn nhưng mà cá rất là khỏe. Vâng. Và như sau 3 ngày mà cái lượng tảo nó giảm khoảng 70% này rồi thì em tin tưởng. Mình người đánh trực tiếp thì mình thấy cá nó không sốc thôi đúng không? Cá nó bình thường. Còn nhà nghiên cứu Cảnh thì nói cho bà con sơ bộ xem cái đồng hữu cơ thì nó hiệu quả hơn cái đồng vô cơ điểm gì được không? Vâng. Đồng thì là cái hóa chất phổ biến để chúng ta sử dụng để chúng ta kiểm soát tảo. Tuy nhiên thì vì thói quen sử dụng cũng như là về mặt giá cả thì bà con vẫn hay thường là sử dụng cái đồng vô cơ hay là đồng sun phát thì bà con đánh xuống ao để bà con tiêu diệt tảo. Đấy, tuy nhiên thì cái đồng sun phát khi mà bà con đánh nó xuống ao thì nó sẽ diệt rất nhanh tảo, dẫn đến việc là tảo chết hàng loạt, làm cho cái môi trường của nước thay đổi đột ngột, và từ đó là dẫn đến tôm cá của bà con là sẽ bị sốc, bỏ ăn. Và cái lúc mà mình cái tảo nó chết nhanh quá là cá nó hay nổi đầu lên đấy hả? Vâng, đúng rồi. Là do cái môi trường mà cái xác tảo nó nhanh quá. Vâng. Nó thay đổi cái môi trường nước nhanh. Đúng rồi. Đấy, đồng vô cơ thì nó sẽ sinh ra rất nhanh, nhưng mà nó bị mất tác dụng cũng rất nhanh. Bởi vì sao? Bởi vì cái đồng vô cơ ấy, khi chúng ta thả xuống ao thì nó sẽ bị tấn công bởi những cái tác nhân ở trong ao, làm cho nó bị kết tủa, và nó lắng xuống đáy ao, luôn, làm phá hủy cái môi trường ở đáy ao. Và khi đó thì cái đồng vô cơ nó không còn tác dụng để diệt tảo nữa. Vâng, hình như là anh thạc sĩ Cảnh nói cái đồng vô cơ là cá nó hay bị nổi đầu, nó xuống dưới đúng không? Vâng ạ, đúng ạ. Nó tiêu hao lượng oxy lớn ạ. Vâng. Nên là nó kết tủa nó nhanh đúng không? Thì có nghĩa là nó diệt rất nhanh và nó cái khả năng mọc lại nó nhanh không? Cái đồng vô cơ. Mỗi đồng hữu cơ này anh đang thử thì nó thời gian diệt nó sẽ kéo dài hơn. Diệt chậm hơn. Hy vọng là cái thời gian duy trì nó sẽ được dài. Nghĩa là nó kéo dài cái thời gian ra. Và hay là cái lượng nó không tiêu diệt đột ngột đâu, mà cái môi trường nước nó không thay đổi quá nhanh đúng không? Cá nó không bị sốc, nó cũng khỏe. Cái này là đánh 3 ngày rồi thì mình có cần đánh lại không? Em nghĩ lượng tảo này cũng không còn đánh thêm nữa, còn ít thôi, không còn nhiều. Giữ cái mức này là bây giờ là mình duy trì mức này thôi. Nếu mà duy trì thì mình cũng không cần phải đánh cái liều lượng cao nữa. Khi mà dùng cái đồng hữu cơ thì anh có lưu ý thì cho bà con là dùng vào thời điểm nào hay như nào? Là lên dùng vào thời điểm khoảng mùa này nó nắng sớm, dùng khoảng 8 giờ sáng. Bà con chú ý nên dùng khoảng 8 giờ sáng nhá.
Khi dùng thì chắc là về cái guồng quay thì chắc chắn bà con phải dùng rồi đúng không? Trường đảo nước và giảm choan đi. Nhớ là bà con giảm choan. Vâng. Có cần phải dùng vi sinh để xử lý xác tảo các thứ không? Vâng, khi mà tảo có dấu hiệu chết đi thì chúng ta bổ sung vi sinh. Vâng. Vâng. Thì sau bao ngày thì mình cần bổ sung vi sinh? Sau khoảng 2 ngày. 2 ngày. Vâng. Bà con chú ý nhá, dùng cái đồng hữu cơ bà con dùng 8 giờ sáng. Và sau khi khoảng 2 ngày mà cái lượng tảo nó chết nhiều thì bà con nên dùng cái vi sinh, đúng không? Vâng. Vi sinh. Có nghĩa là thực ra nếu người mà bà con đang quen dùng đồng vô cơ thì cũng nên chuyển sang cái đồng hữu cơ này đi nhỉ. Vâng. Ngoài cái diệt tảo ra nó còn tốt cho tôm cá và nó cũng an toàn đúng không? Vâng. Cái đồng hữu cơ thì nó có gây cái ý tôi nói là nó lắng xuống cái đáy ao thì nó có nguy hiểm cho những gì không? Về đồng hữu cơ ấy, thì cái sự khác biệt nhất giữa đồng hữu cơ và đồng vô cơ là ở chỗ đối với đồng vô cơ thì là các ion đồng là cái tác nhân diệt tảo nó sinh ra là hoàn toàn nó tự do, nhưng mà với đồng hữu cơ thì ở đây là chúng ta đã sử dụng các cái phối tử hữu cơ để bao quanh cái ion đồng đấy, và chính cái phối tử này ấy, nó sẽ bảo vệ các cái ion đồng khỏi sự tấn công của những cái tác nhân của môi trường, làm cho nó không bị kết tủa và không bị lắng xuống đáy, mà nó cứ lơ lửng ở dưới nước thôi. Đấy, và một cái hay nữa là những cái phối tử này thì nó cũng sẽ ngăn cản cái sự tấn công của chính cái thằng đồng ion đồng tấn công vào con tôm con cá. Đấy, nên là nó sẽ an toàn cho tôm và cá. Và một cái ưu điểm nữa đó là tôm cá có thể hấp thụ được đó, và nó sẽ có thể chuyển hóa thành những cái chất dinh dưỡng để giúp cho tôm cá có màu sắc tốt hơn, rồi tốt cho máu của tôm cá vân vân. Vì thế cho nên là khi mà bà con sử dụng cái đồng hữu cơ ấy, thì nó sẽ an toàn hơn rất nhiều so với cả đồng vô cơ. Thì cũng cảm ơn chỗ Thạch Chí Cảnh và giải thích cho bà con hai cái loại khi bà con sử dụng thì có một cái loại vừa tác dụng cho diệt tảo và tốt cho tôm cá cho bà con, cũng an toàn đúng không? Còn cái đồng vô cơ bà con hay mua những cái bao nguyên liệu lớn bà con đánh ấy, thì thực ra thì nó cũng có hiệu quả về diệt tảo đúng không? Nhưng mà thực ra nó cũng khá là nguy hiểm. Đúng rồi. Khá là nguy hiểm và bà con cũng không nên lạm dụng cái đó. Và thì hy vọng là những cái sản phẩm nghiên cứu của thạc sĩ sẽ nhanh chóng đến với bà con, giúp bà con có những cái môi trường chăn nuôi tốt như này, đúng không ạ? Xin cảm ơn. Chào bà con nhá.